Dòng son mang tên Blue Water Tint nằm trong Simlane Collection mang đến trải nghiệm nhẹ nhàng thoang thoảng mùi hương ngọt ngào cho đôi môi. Với chất son tint tẹp hẳn vào môi và giữ màu tốt, đây cũng là xu hướng son đang thịnh hành từ đầu năm 2022. Với thiết kế vỏ hộp dày dặn, tông chủ đạo nền trắng với hình cánh hoa hồng ẩn. Son được thiết kế theo phong cách tối giản với màu son làm điểm nhấn trên nền trắng của thỏi son. Chất son cực kỳ thích hợp cho việc sử dụng hàng ngày bởi sự dịu nhẹ trên môi. Kết cấu son dạng tin nước khi mới thoa sau đó dần lì lại tạo nên một lớp finish mờ lì. Bảng màu gồm 5 màu son MLBB đơn giản dễ dùng phù hợp hầu hết mọi trang phục. Màu son tẹp vào môi như màu môi từng ngày, cung cấp độ ẩm nhưng không tạo lớp màu bóng trên môi. Màu 01, Veil Coral, tông màu cam đi. 02, Linen Pink, một màu hồng cánh sen nhẹ nhàng. Màu 03, Confide mẫu vệ là sắc hồng nuôi pha một chút sắc tím. 04, Diffused Rose, đây cũng là màu hồng cam rất dễ sử dụng hàng ngày. Cuối bảng màu là 05, Wasted Red, một màu đỏ cherry cực kỳ nổi bật.